chào bà con, rất vui lại được mời bà con quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Hôm nay chúng tôi xin mời bà con đi qua thăm một mô hình chăn nuôi trâu vỗ béo kết hợp với chăn thả. Hiện nay thì tình hình heo gà không tốt, thì mô hình chăn nuôi trâu vỗ béo cũng là một mô hình bà con nên tham khảo. Và bây giờ chúng tôi xin mời bà con vào thăm gia trại chăn nuôi trâu. Đây là những con trâu vỗ béo sau một thời gian khoảng 3-4 tháng thì đàn trâu sẽ được xuất bán. Thì nếu bà con tham gia vào mô hình chăn nuôi trâu này thì bà con cần những bước gì? Hôm nay chúng tôi sẽ đi cùng bà con từng bước một nhé bà con. Đầu tiên thì bà con phải cần chuẩn bị tiền vốn nhé bà con. Tham gia vào mô hình nuôi 10 con trâu này thì bà con cần chuẩn bị bao nhiêu tiền? Thứ nhất là để làm một khung chuồng mà nhốt 10 con trâu đó thì bà con cần chuẩn bị khoảng 20 triệu. Nhập 10 con trâu vỗ béo về thì bà con cần chuẩn bị từ 300 đến 350 triệu. Tiền thức ăn từ lúc nhập trâu đến lúc xuất bán thì bà con cần chuẩn bị khoảng 50 triệu. Chốt lại thì để tham gia vào nuôi 10 con trâu thì bà con cần chuẩn bị không dưới 400 triệu đâu nha. Hiện nay thì đừng mắng những đứa trẻ không học và sau này về nuôi trâu nhá. Nuôi trâu hiện nay là toàn đại gia thôi bà con. Về cái gia trại hôm nay mà chúng tôi mời bà con tham quan thì là một mô hình đơn giản nhất. Tôi muốn những người khởi nghiệp đầu tiên để ý cái mô hình đơn giản này để chi phí một cách thấp nhất. Bà con để ý cái khung trại này thì rất là đơn giản, rất đơn giản. Chỉ cần chọn một cái không gian thoáng đáng, có nhốt được trâu, xa khu dân cư thì bà con đã có thể tham gia vào mô hình chăn nuôi trâu này rồi. Bà con để ý cái khung trại cực kỳ đơn giản nhé bà con. Nhưng mà nó phải chắc chắn một chút để nhốt được trâu nhà mình. Những cái khung chuồng này nó phải chắc chắn. Bà con để ý cái này. Bà con chú ý về cái máng ăn cho trâu nhé. Nếu ở cái mô hình đơn giản nhất mà chúng ta chưa kịp xây những cái máng thì bà con có thể cho ăn qua chậu, những cái chậu nhôm như thế này này. Bà con có thể cho cỏ và cho cám vào cho trâu ăn. Đấy, người ta chưa cần xây cầu kỳ quá. Dùng cái son nhôm này cho trâu uống nước. Nếu để ở một cái trại tốt hơn, bà con có thể sử dụng xây cái hệ thống máng kiên cố. Bà con cho cỏ lên những cái máng như thế này. Để xây cái hệ thống khung máng như này thì bà con chú ý về cái ô chuồng mà cái trâu nó thò cái đầu ra đó. Và cái hệ thống máng này thì bà con chú ý là không nên xây dốc về một phía, bà con xây nó ngang bằng đi. Thì sử dụng máng ăn và sau đó sử dụng máng uống thì nó sẽ tiện hơn. Bà con chọn trâu vỗ béo thì bà con cần chú ý nhé. Bà con nên chọn những con trâu trưởng thành rồi. Có nghĩa là những con trâu mà lúc này ăn nó chỉ vỗ béo vào thôi. Bà con nên chọn những con trâu mà hơi gầy một chút, khỏe mạnh. Như là những con trâu đã cày, bỏ cày này. Và không lao động nặng nhọc xong nó bị gầy đó. Thì bà con về bà con vỗ béo rất là đơn giản, rất là nhanh. Ví dụ như là tôi nói đơn giản như là chọn ở cái lứa tuổi như con người mà trên 30 tuổi đó. Khi đó thì ăn vào chỉ béo thôi, chứ không lớn nữa. Đấy, đơn giản như vậy. Con này nó hơi ghê đó bà con. Quánh ra. Bà con chú ý sau khi nhập trâu về rồi thì thức ăn chính của trâu vẫn là cỏ xanh. Trời sinh trâu bò là ăn cỏ. Nên bà con phải chuẩn bị cái nguồn thức ăn thô xanh nó rất là tốt. Nhưng tham gia vào mô hình nuôi trâu vỗ béo thì bà con phải bổ sung thêm bã bia này, dỉ mật này và cám vỗ béo cho trâu bò. Cám thì có hai nguồn, cám vỗ béo trâu bò riêng và cám heo đều được. Một số gia trại tham gia vỗ béo trâu bò lâu năm rồi thì họ có ý kiến là cám heo thì nhiều khi vỗ sẽ tốt hơn. Bà con có thể mua một số cám heo ở những công ty chất lượng như là Cargill, Dabaco các thứ, vỗ béo cho trâu bò đều được. Nhưng có một điều chú ý là bình thường thì trâu bò sẽ không ăn cám bao giờ. Mà bây giờ chúng ta phải tập ăn cho trâu bò thì bà con tham gia, tôi hướng dẫn bà con tập ăn cho trâu bò nhé. Bình thường thì trâu không ăn cám đâu bà con. Nhưng mà để cho nó biết mùi cám hoặc là biết mùi bã bia thì bà con cứ cho cỏ xuống dưới rồi rắc cái cám lên trên này này. Đấy, rắc cám lên trên. Rồi dần dần trâu sẽ ăn quen dần. Và con này là chúng tôi tập ăn cho nó lâu rồi đấy. Thường thì bà con tập ăn mất khoảng 1 tuần đó bà con. Bã bia bà con cũng làm vậy nhá. Bã bia bà con cũng làm vậy. Cứ rắc lên trên. Hiện nay là chúng tôi cái máng này chưa được kiên cố lắm, chúng tôi vẫn đang cho ăn bằng cái chậu. Chứ bình thường thì bà con sẽ phải xây cái máng ở đây. Rồi bà con rắc cám lên trên là được. Ăn đi, ăn đi. Còn đây là bà con chú ý là khi mà trâu nhập về này, trâu chưa kịp ăn, chưa thích nghi ăn với này cái cám mà ta bổ sung. Thì trâu bò bản thân nó chỉ thích ăn cỏ thôi. Bà con phải tập như này trong vòng khoảng 1 tuần đấy bà con. Đây là hệ thống tập mà cho cái máng xi măng. Bà con rải cái thức ăn tinh lên trên cỏ này thì trâu ăn dần dần nó sẽ quen. Và sau đó thì chúng ta sẽ cho ăn riêng cái cám với này cái bã bia thành một bữa cũng được. Còn bữa sau thì chúng ta sẽ cho ăn cỏ sau. Bà con để ý cô ấy đang rắc cám lên để cho cái đàn trâu này mới về nó tập ăn đó.
Có một vài con nó bắt đầu nó quen ăn rồi, chưa rắc vào cái nào nó ăn luôn. Cái này cũng không kỳ công quá đâu bà con, cũng rất là dễ làm. Còn nhưng bà con chú ý đừng để cho cái cám này, cái cỏ này nó thừa nhiều quá, nó thừa sang sau thì nó sẽ bị ôi thiêu. Đàn trâu này cũng rất là lớn rồi đấy, và mà khi nhập về là nó trưởng thành rồi. Do cái thói quen ăn cỏ nó từ bé mà chúng ta mất công một chút. Cái con này đang hơi không thích ăn này, bà con chú ý. Đấy thì bà con cố gắng làm trong vòng 1 tuần nhé. Sau khi nhập trâu về rồi thì một cái việc cực kỳ quan trọng đó là bà con lên tẩy giun sán cho trâu bò. Nhưng mà không phải mà ai cũng tiêm được cho trâu bò. Và hiện nay thì Interchemi Hà Lan đang đưa về Việt Nam một cái sản phẩm gọi là Ivermectin Power On. Cái này là tẩy giun sán với hình thức là bà con nhỏ sống lưng, cực kỳ thuận tiện. Sản phẩm này có tác dụng kéo dài đối với giun tròn này, giun phổi này, giòi da này, ghẻ này, cháy giận và ruồi trâu. Thì cái này cực kỳ thuận tiện và cực kỳ hiệu quả nhé bà con. Hiện nay bây giờ tôi xin mời chỗ anh chủ trại, anh ấy sẽ thao tác cho bà con xem một lần. Bà con chú ý, anh sẽ thao tác tẩy giun sán cho trâu bò của trại nhà mình nha. Hiện nay thì con này nó khoảng độ hơn 4 tạ anh ạ. Vâng, cái cốc này 100cc anh nhá, anh cho 40cc thôi. Anh cứ dốc mạnh nhá. Anh dốc mạnh và dốc mạnh 40cc. Bây giờ anh đổ trên sống lưng con trâu thôi, rất đơn giản. Vâng, bà con để ý nhá, anh chủ trại anh sẽ làm cho bà con xem. Anh cứ đổ dọc sống lưng đấy. Vâng, đấy. Cái này là xong rồi, trâu bò sạch, giun sán, ve, ghẻ, ruồi trâu. Để trâu lớn rất là nhanh. Vâng, cảm ơn anh. Thao tác này rất đơn giản đúng không bà con? Ai cũng làm được. Và cái lít này thì xong anh tẩy cho cả đàn nhà mình nhá. Từng lần lượt như vậy một. Và nhớ là 1cc cho 10 cân thôi. Khi làm cái này thì bà con chú ý một chút này. Những con trâu mà đã tẩy giun sán rồi thì bà con tránh cho nó ra mưa. Và bà con tránh phun nước rửa tắm cho nó anh nhé. Khoảng 2 tuần. 2 tuần anh ạ. 2 tuần tránh tiếp xúc với nước. Thì trâu bò sẽ rất là sạch giun sán. Thứ hai nữa là bà con nếu trâu bò đang mang thai thì bà con không dùng. Trước khi đẻ 60 ngày anh ạ. Trước khi con trâu đẻ 60 ngày thì anh không dùng cái thuốc này. Còn một điều chú ý nữa, bà con lên để ý giúp cho chúng tôi nhé. Là hiện nay bà con nên tiêm 2 cái loại vaccine cho trâu bò. Một là tụ huyết trùng trâu bò, 2 là lở mồm long móng. Bà con ra hiệu thuốc thú y bà con mua để bà con tiêm. Một cái bệnh nữa mà trâu bò rất hay gặp, bà con cũng để ý, đó là bệnh ký sinh trùng đường máu. Khi mà bà con làm thì cứ 3 ngày bà con làm một loại nhá. Ví dụ như là hôm nay làm tẩy giun sán thì 3 ngày sau bà con làm ký sinh trùng, 3 ngày sau bà con tiêm nở mồm long móng và 3 ngày sau bà con tiêm tụ huyết trùng. Có mấy cái bệnh và vaccine đơn giản đó thôi, bà con để ý giúp chúng tôi. Thì hôm nay chúng tôi đã sơ bộ cho bà con hiểu biết những bước cơ bản nhất, dễ làm nhất khi tham gia vào mô hình chăn nuôi trâu bò vỗ béo. Đây là cái mô hình cũng đáng để những bạn trẻ khởi nghiệp tìm hiểu. Chúng tôi hy vọng video này sẽ hữu ích cho tất cả bà con chăn nuôi. Cuối cùng thì xin chúc bà con mạnh khỏe, chăn nuôi ngày một thành công. Xin chào.